Một cảnh quay bất thường được ghi lại bởi một camera hành trình trên một chiếc ô tô, và đoạn phim được chia sẻ bởi một người dùng TikTok có tên Darkmouse. Người này cho biết trong đoạn phim là hai người đàn ông không rõ danh tính đang lái xe trên một con đường vắng giữa đêm khuya đi qua một ngọn núi hẻo lánh, và khi xe họ đã chạy được hơn nửa ngọn núi, bất ngờ họ đã gặp một tình huống không bình thường như thế này. Không thể giải thích làm sao lại có một dáng người cao lớn, mặc một bộ váy liền thân đỏ như máu, đi trên một con đường vắng giữa núi rừng như thế. Và sau khi cảnh quay kỳ lạ được chia sẻ lên Internet, nhiều người xem nói rằng không thể khẳng định đó là người hay ma, nhưng họ đều đồng tình với nhau rằng thật ma quái khi giữa đêm trên một đoạn đường vắng giữa núi rừng như thế lại xuất hiện một người bộ hành, và dáng người đó trông không khác gì là một người phụ nữ quý tộc thời xưa. Mà quái hơn nữa, đó chính là bộ đồng phục đỏ như máu mà người cao lớn kia đang mặc trên người. Một nữ quản lý người Mexico đang làm việc bên trong một khu khách sạn nằm ở thủ đô Pachuca đã nói rằng gần đây đã có rất nhiều báo cáo từ các du khách. Họ luôn bị làm phiền khi đèn xì giấc, nào là những tiếng bước chân đi bên ngoài hành lang, thậm chí có những tiếng đập cửa vào giữa đêm. Ban đầu các du khách nghĩ rằng những tiếng động kỳ lạ kia là do các nhân viên của khách sạn đang làm việc mà thôi. Nhưng khi họ phàn nàn về những tiếng động không mong muốn phát ra giữa đêm khuya như vậy, người quản lý đã xác nhận rằng mọi hoạt động của nhân viên bên trong khách sạn này đều dừng lại sau 10 giờ đêm. Thời gian trôi qua, không rõ vì nguyên nhân gì, nhưng càng về sau, khách sạn vắng đi một lượng khách đáng kể. Và cũng thật tình cờ, khi một ngày nọ, người nữ quản lý đi một vòng khách sạn để kiểm tra trước sau, vô tình cô ta đã bị thu hút bởi một điều kỳ lạ như thế này. Irma me dijo que se veía una persona en la habitación 30. Y le dije no, y me dice, ¿está ocupada? Le digo no se desocupó en la mañana y no hay nadie. Yo misma fui a ventilar esa habitación. Y ahorita que voy pasando por acá me doy cuenta que sí es cierto, se ve como que si alguien se estuviera asomando en la ventana. Vamos a ver qué es lo que pasa, vamos a ver qué hay ahí, pero se supone que no hay nada. Y sigue ahí viéndose. Aquí más cerquita. Sí, miren, ahí se ve, se alcanza a ver una cara, unos ojos. Vamos a ver. Lúc bấy giờ người phụ nữ đã nhìn thấy đang có một dáng người đứng trong phòng số 30 gần khung cửa sổ nhìn ra như thế. Và khi cô ấy đến gần hơn, lúc này từ bên trong căn phòng hiện ra một khuôn mặt trắng bệch như sáp, và nổi lên trên gương mặt đầy âm khí đó là hai hốc mắt sâu thăm thẳm đen ngòm như vậy. Nhưng khi cô ấy đi vào phòng số 30 để kiểm tra, lại không phát hiện được gì cả. Cho đến khi một tiếng động lớn bất ngờ phát ra đã khiến người phụ nữ giật mình hét lên và bỏ chạy ra khỏi căn phòng đáng sợ đó. Aquí está la cama, porque esta es una habitación pequeña. Aquí pues no se ve nada. Y aquí está la tele donde estábamos, donde se supone que se veía, pero no se ve nada. No entiendo qué. ¿Por qué estoy? Vậy gương mặt trắng bệch này là của ai? Vì sao lại có cái hiện tượng đáng sợ như vậy? Bạn nói xem.
Đoạn phim này được ghi lại cách đây 10 năm trước và nó được chia sẻ lên Internet bởi một cô gái có tên là Lauren, người Tây Ban Nha. Lauren cho biết vào thời điểm xảy ra vụ việc kỳ lạ đó là ngày sinh nhật lần thứ 19 của cô. Lúc bấy giờ mọi người trong gia đình đang vui vẻ chúc mừng Lauren. Không một ai để ý điều ma quái đã xảy ra ngay phía sau cô gái như thế này. Lauren cho biết khi đó một người bạn của cô đã dùng điện thoại cá nhân để ghi hình, nhưng người bạn cô thề rằng khi quay anh ta hoàn toàn không nhìn thấy có ai đứng sau lưng Lauren cả. Nhưng không hiểu vì sao hình dáng một đứa bé mặc áo đỏ không rõ mặt mũi kia lại xuất hiện và biến mất một cách khó hiểu như vậy. Riêng cá nhân Lauren đã giải thích rằng có thể người bạn của cô không để ý phía sau nên không biết có sự hiện diện của đứa bé lạ mặt kia. Nhưng cách thằng bé biến mất, Lauren cũng đành chịu bởi góc quay quá rõ ràng. Khi thằng bé bước lên cầu thang, nó không hề đi lên, dường như nó đã biến mất ngay khi đặt chân lên bậc cầu thang đầu tiên. Rosanna, một phụ nữ người Pháp đến từ trang TikTok cùng tên, đã chia sẻ 5 đoạn phim chứng minh ngôi nhà mới của cô đã bị ám. Rosanna cho biết khoảng thời gian gia đình cô đã sống yên ổn bên trong ngôi nhà này không được bao lâu thì những điều quái dị bắt đầu xảy ra. Những bóng đèn trong nhà bắt đầu nhấp nháy, đồ vật tự di chuyển một cách ma quái, và đôi khi là những tiếng nói thì thầm của ai đó nghe rợn hết cả da gà. Gần đây nhất, Rosanna đã quay lại những tiếng động không thể giải thích vang ra giữa đêm khuya như thế này. Rosanna nói rằng mặc dù cô đã lấy hết sức can đảm để tìm ra nguyên nhân của những điều quái dị đó, nhưng mỗi lần chứng kiến những điều quái dị tương tự, cô không còn đủ bình tĩnh để tiếp tục tìm kiếm. Càng đáng sợ hơn khi những sự kiện quái đản ngày trở nên mạnh bạo hơn ngay bên trong căn phòng này. Rosanna cho biết đáng lẽ ra căn phòng này dùng để làm phòng ngủ cho đứa con gái cô. Nhưng vì nhận ra những điều ma quái bắt đầu từ đây nên cô đã quyết định dùng căn phòng này làm nơi giặt quần áo. Vài ngày trôi qua, ngôi nhà không có điều gì lạ xảy ra. Nhưng bước qua ngày thứ tư, những âm thanh tiếng động không thể giải thích lại vang ra như thế này. Bây giờ không chỉ có những tiếng động được nghe thấy mà các món đồ trong nhà bắt đầu tự di chuyển như thế. Không lâu sau đó là tiếng xả nước trong toilet.
Lập tức Rosanna đi vào toilet kiểm tra, nhưng rõ ràng bên trong hoàn toàn không có ai. Ban đầu khi nhận ra những điều ma quái xảy ra, Rosanna chỉ đoán rằng nó chỉ xảy ra bên trong phòng giặt quần áo. Nhưng bây giờ cô biết suy nghĩ của mình đã sai, bởi những điều quái gở đang xảy ra khắp trong nhà. Khởi đầu là phòng con gái cô. Đèn bắt đầu nhấp nháy. Không lâu sau đó, con ngựa bập bênh đã tự động lắc lư như thế. Vẫn chưa hết, đỉnh điểm của nỗi sợ hãi là 2 đoạn phim cuối sau đây. Xem tiếp nha. Rosanna cho biết mặc dù gia đình cô đã có mời cha về nhà làm phép, nhưng những sự kiện đáng sợ vẫn xảy ra, đến mức hai vợ chồng cô đã nghĩ đến chuyện dọn nhà. Nhưng vì vấn đề tài chính, buộc họ phải nán lại bên trong ngôi nhà này một thời gian nữa. Và nếu bạn quan tâm hoặc muốn biết chuyện gì sẽ xảy ra sau đó, bạn có thể tìm đến trang TikTok của Rosanna và chờ cô ấy cập nhật thêm nhé. Một người phụ nữ người Chile có tên là Valerie, đến từ trang TikTok cùng tên, đã có chia sẻ một đoạn phim ma quái tự quay và cho biết một ngày nọ cô có đến bệnh viện CDT Sotero ở Santiago để khám thai. Lúc bấy giờ cô đang ngồi ở hàng ghế chờ và trước mặt cô khi đó có một chiếc xe lăn. Ban đầu cô không để ý đến nó,
Nhưng không lâu sau, Valerie đã có linh tính không hay vì nó đã tự di chuyển như thế này. Estas son las cosas que pasan aquí en CDT. Conche sum. Me cago. Ándate la mierda. Pero qué es eso? Valerie cho biết sau khi nhìn thấy tận mắt một hiện tượng bất thường như vậy, cô đã lên Google để tìm hiểu về những thông tin nói về những hiện tượng huyền bí đã và đang xảy ra bên trong bệnh viện CDT Sotero này. Và kết quả cho ra khiến cô sợ hơn, bởi trước đó đã có rất nhiều báo cáo của những bệnh nhân và cả nhân viên làm việc ca đêm ở đây. Nào là những bóng đèn thoáng ẩn thoáng hiện ở những hành lang thiếu ánh sáng, và trong những báo cáo đó có cả những chiếc xe lăn đã tự di chuyển giống như thế này. Một phụ nữ người Mỹ có tên là Jess đến từ trang TikTok Gmoe230. Khi bạn tìm đến trang cá nhân của cô ấy, bạn sẽ nhận ra nội dung cô ấy thường xuyên chia sẻ là gì. Nhưng nổi lên trong những đoạn phim bình thường đó là một cảnh quay vô cùng ma quái do chính tay của Jess quay lại. Cô cho biết hiện mình là một điều dưỡng cho một bệnh viện tâm thần ở Alabama. Vào một đêm khuya, khi đó cô đang ngồi một mình bên trong phòng riêng, bất ngờ cánh cửa ngăn lối ra vào đã tự động di chuyển rất lạ. Và khi cô ấy vô tình nhìn lên, Jess đã nhìn thấy điều không tưởng này. Okay, there's nobody here, right? Nobody here. What is that? Because it is not me. This is me leaving, closing the door. What is that? And here comes the door back opening. And nobody's there. But yet. Hi. Lúc bấy giờ đối diện Jess là một cái gương cầu lòi và phản chiếu bên trong nó là một hình dáng không tay, không chân, đen ngòm, đứng bất động như thế. Jess khẳng định đó không phải là sự phản chiếu của cô, và chính cô cũng không biết nó là gì. Nhưng điều ghê rợn khiến Jess điếng cả người là khoảnh khắc bóng đèn quái dị đó đã nhanh chóng biến mất ngay trước mắt cô như thế. Nhiều người xem tin rằng đó là hiện thân của ma quỷ, và thật may mắn khi người điều dưỡng Jess đã quay lại được khoảnh khắc hiếm gặp này. Một thanh niên người Mã Lai có tên là Ramathen đến từ trên TikTok cùng tên đã chia sẻ một đoạn phim được lấy từ một camera an ninh trước cửa hàng nhà anh ta, và cho biết lúc bấy giờ người vợ của anh đang ngồi bên trong cửa hàng để trông coi hàng quán, và vô tình khi đó vợ anh có kiểm tra camera trước cửa hàng. Bất ngờ một hình ảnh kỳ lạ đã thu hút cô ấy như thế này. Tapi aslinya kan nggak ada, guys. Kan guys, coba guys, guys. Sini ada motor guys. Sini loh guys. Sini tuh guys. Sini nggak ada apa-apa guys. Di sini ada. Coba guys tuh. Ramat nói rằng ngay khi nhìn thấy cảnh tượng lạ, vợ anh đã dùng điện thoại ghi lại và gửi cho anh xem.
Thậm chí người vợ của anh đã đi ra và đứng trước bên cạnh chiếc xe ma quái kia. Nói đúng hơn, đó chỉ là cái bóng của một chiếc xe mà thôi. Một điều mà Ramat không ngờ tới, đó là cô vợ thường ngày nhát cấy của anh lại dám động tay, động chân vào cái thứ ma quái kia. Sau khi đoạn phim kỳ lạ được nhiều người biết đến, một số người xem đã giải thích rằng có thể camera trước cửa hàng của Ramat đã bị lỗi. Trên thực tế chiếc xe kia đã rời đi từ lâu, nhưng hình ảnh của nó vẫn được camera lưu lại trên bộ nhớ. Nghe thì có vẻ hợp lý, nhưng Ramat và nhắc là người vợ của anh đã khẳng định một ngày không biết cửa hàng của họ tiếp bao nhiêu khách hàng. Nhưng tại sao chỉ có duy nhất hình ảnh chiếc xe kia lại hiện ra mờ ảo như vậy? Đến tận bây giờ đoạn phim vẫn khiến nhiều người tranh cãi. Bạn nghĩ sao về đoạn phim kỳ lạ này? Đã bao giờ bạn nhìn thấy cảnh tượng tương tự như thế này trên camera an ninh chưa? Một cô gái trẻ người Mỹ có tên là Rena đến từ trang TikTok cùng tên đã có chia sẻ một đoạn phim ma quái được lấy từ một camera an ninh bên dưới một tầng hầm nơi chị gái và người bạn cùng phòng của cô đã từng làm việc. Rena cho biết đó là một ngôi trường dạy nhạc cho trẻ em nằm ở Upper East Side, New York. Và cô còn cho biết thêm khu tầng hầm vẫn được tận dụng làm khu vui chơi cho trẻ em. Mặc dù nơi đó không được lý tưởng, nhưng chí ít nó cũng là nơi để bọn trẻ có thể vui chơi. Và có lẽ khu tầng hầm nằm sâu bên dưới, quanh năm không có ánh sáng mặt trời, nên những thứ đen tối đã chọn nơi đây để ẩn náu. Không phải tự nhiên mà Rena nói như vậy. Đoạn phim sau đây sẽ cho bạn biết lý do. Xem nha. Rena cho biết khoảng thời gian xảy ra những hiện tượng ma quái xảy ra bên dưới tầng hầm như thế là vào những năm đỉnh điểm của dịch bệnh, khi nhà trường vẫn còn đóng cửa. Và như bạn cũng đã thấy, những món đồ chơi bên dưới tầng hầm khi đó đã tự động di chuyển theo đúng nghĩa đen. Một chi tiết đáng sợ không kém là những hoạt động siêu nhiên xảy ra đúng vào khung giờ của ma quỷ 3 giờ sáng. Và trước khi những sự kiện ma quái đó xảy ra, người chị và cô bạn cùng phòng với Rena đã nói với cô ấy như thế này. And they both hated being down there. And I'd been down there a few times too. It is really scary. Like, you know, when you just get a feeling about a place, like that is the basement. It was horrible. Như vậy rõ ràng, cảm giác lo sợ và ngại đi xuống tầng hầm của hai người họ là hoàn toàn có căn cứ. Bởi rõ ràng camera an ninh bên dưới đã bắt được những hoạt động đáng sợ như vậy. Một nhà thám hiểm đô thị người Ả Rập có tên là Yassim đến từ kênh YouTube Adventure Yassim. Yassim là một người thích phiêu lưu, mạo hiểm hay tìm đến những nơi đã và đang bị ám để tìm ra bằng chứng về những điều huyền bí siêu nhiên.
Và trong những chuyến đi, Jessim đã quay lại được rất nhiều điều kỳ lạ không thể giải thích. Một trong số đó sẽ là đoạn phim sau đây. Jessim cho biết trước đó anh đã có nghe qua những câu chuyện đáng sợ được kể lại bởi những người dân địa phương. Họ cho biết dù ngày hay đêm, bên trong khu chung cư bỏ hoang kia đều vang ra những âm thanh giọng nói giống như đang có rất đông người bên trong đó. Ban đầu khi nghe được những giọng nói lạ kia, một số người đã tò mò đi vào kiểm tra. Nhưng khi vào bên trong, họ càng sốc hơn. Bề ngoài khung cảnh hỗn độn, đồ vật bị vứt ngổn ngang, bên trong hoàn toàn không có một bóng người. Thậm chí đôi khi những thứ trên trần nhà bị rơi ầm xuống nền. Nghe có vẻ nguy hiểm, nhưng những câu chuyện kỳ lạ kia lại làm cho Jessim cảm thấy hứng thú, muốn khám phá. Đó cũng chính là lý do anh đang có mặt ở đây. Và sau khoảng thời gian gần nửa tiếng đi lòng vòng bên trong khu chung cư, Jessim đã được chứng kiến điều ma quái đầu tiên này. بسم الله لا إله إلا الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم والله ما بحلف وقسما بالله ما بحلفها الوي بسم الله طاح مرة ثانية اللهم إنا نعوذ بك من الخبث والخبائث. Lúc bấy giờ Jessim đang đi bên trong một hành lang dẫn đến nhà vệ sinh. Bất ngờ ngay trước mặt anh, một cái tủ đã bị ngã ra như thế. بسم الله لا إله إلا الله. Ban đầu Jessim nghĩ rằng đó chỉ là sự trùng hợp, nhưng không lâu sau khi anh đỡ cái tủ lên, một lần nữa nó lại bị ngã ra như vậy. Bản tính bán nghị về cái tủ, nhưng Jessim không suy nghĩ nhiều về nó. Anh tiếp tục đi vào phòng ngủ tập thể. Và cũng tại nơi đây, những điều kỳ lạ không thể giải thích xảy ra. بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامة لا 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 Giống như những gì người dân địa phương đã nói, những thứ trên trần nhà bắt đầu rơi xuống. Điều đáng sợ là dường như nó chỉ rơi xuống ở những nơi Jessim đi qua. Nhưng đó chưa phải là điều kinh dị nhất đã từng xảy ra trong đêm hôm đó. Cảnh tượng kinh hoàng sau đây mới thật sự khiến cho Jessim kết thúc cuộc điều tra. Xem tiếp nha. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله. Lúc bấy giờ Jessim vô tình đi ngang qua một khoảng sân trống, nhưng những gì anh ta đã chứng kiến vô cùng đáng sợ. Một gương mặt ai đó đang lấp ló phía sau tấm vải trắng kia. Dường như đó là gương mặt của một đứa bé với một cặp mắt đen ngòm đang nhìn đăm đăm vào Jessim như thế.
Cảnh tượng đáng sợ xảy ra bất ngờ khiến anh ta giật mình lùi về sau, và cũng chính khoảnh khắc này đã cho thấy không có ai đứng sau tấm vải trắng kia cả. Vậy bạn nói xem, gương mặt bé nhỏ có cặp mắt đen kinh dị kia là ma hay quỷ? Sao lại có cái hiện tượng quái dị như vậy? Nếu bạn quan tâm hoặc muốn xem nhiều hơn, bạn có thể tìm đến kênh YouTube Adventure Yasim để xem nha. Một đoạn phim ghi lại một hiện tượng kỳ lạ được chia sẻ bởi một người dùng Instagram có tên Red My Eyes. Đoạn phim đã thu hút hàng trăm nghìn lượt xem, và đa số người xem đều cảm thấy thích thú trước cảnh tượng kỳ lạ này. Được biết, hiện tượng lạ được ghi lại trên đỉnh núi Jabal al-Nur ở Ả Rập Xê Út. Так, энергия какая-то или что, я не знаю, что это такое. Так, я вот не понимаю. Два пальца понял, зло будет. Я научился управлять этими мисками. Не знаю, что это такое. Смотри. Ты криво сделал мне. Отставь. Như bạn có thể thấy, lúc bấy giờ trên những đầu ngón tay của người đàn ông kia đang phát ra những tia điện màu tím như thế. Đã có rất nhiều lời giải thích xung quanh đoạn phim thú vị này. Người thì nói rằng đó chỉ là hiện tượng nhiễm tĩnh điện khi trời có giông, và đó cũng chính là một dấu hiệu nguy hiểm, có thể sẽ xảy ra những vụ sét đánh thương tâm. Và đúng như vậy, khi đó trên bầu trời đang kéo cơn giông. Bên cạnh đó, những người theo đạo lại tin rằng đó là một dấu hiệu hoặc biểu hiện của một đấng tối cao nào đó. Với lời giải thích nhiễm tĩnh điện, mình nghĩ hiện tượng này cũng tương tự như một người bị dựng tóc lên như thế này, và sau đó đã phải bỏ mạng vì những tia sét từ trên trời giáng xuống. Bạn nghĩ sao về hiện tượng vừa đáng sợ vừa thú vị này? Đặt suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận nha. Два пальца понял, зло будет. Я научился управлять этими мисками. Не знаю, что это такое. Смотри.